trong tuần từ ngày 13 tháng 12 đến ngày 17 tháng 12 năm 2021. Fed chính thức tuyên bố thắt chặt chính sách tiền tệ từ đầu năm 2022 với 3 đợt nâng lãi suất để chống lại lạm phát. Sẽ đẩy mạnh tái cơ cấu, cổ phần hóa và thoái vốn trong ngành ngân hàng. Kim ngạch xuất nhập khẩu 11 tháng đạt 602 tỷ USD, trong đó kim ngạch xuất khẩu đạt 301,7 tỷ USD, tăng hơn 18% so với cùng kỳ năm ngoái. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thị trường chứng khoán tuần qua tăng khá là tốt trong ngày thứ hai đầu tuần và sau đó thì đi ngang trong xu hướng tăng nhẹ vào các ngày còn lại của tuần. Chốt tuần thì VN Index tăng 16 điểm, tương đương với mức tăng là 1,1%. Tuy nhiên thì mức độ phân hóa trong tuần là quá lớn, dòng tiền đổ dồn vào nhóm bất động sản, đặc biệt là vào ngày thứ năm khi mà hầu hết các cổ phiếu bất động sản đều tăng trần. Và thậm chí có thời điểm chúng tôi cảm giác như là nhiều nhà đầu tư bị áp lực phải chốt lãi các mã cổ phiếu khác thật là nhanh để kịp thời cơ cấu sang nhóm bất động sản. Nhiều cổ phiếu bất động sản đã tăng khá là nóng, gấp 2, 3, thậm chí là 4 lần như là CEO, DIC, CAI, Ross hay là LDG. Hầu hết các nhóm ngành khác cũng có mức độ tăng giá khá là tốt như là dược phẩm, hàng tiêu dùng hay là xây dựng. Có lẽ chỉ có nhóm ngành ngân hàng, nhóm cổ phiếu vua là giảm điểm trong tuần qua. Và đó cũng là lý do chính khiến cho VN Index không thể tăng mạnh trong tuần qua được. Bởi vì nhóm ngân hàng thì có vốn hóa lớn nhất sàn. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh ạ. Vậy không biết là tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại quay trở lại bán dòng với giá trị là 1.800 tỷ. Các mã bị bán dòng mạnh là VPBank, Hòa Phát, Gex và TCH. Trong khi đó các mã được mua vào nhiều là 3 cổ phiếu họ nhà Vingroup bao gồm Vic, Vinhome và VRE. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng 2 điểm cơ bản lên mức là 0,65% một năm và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 3 điểm cơ bản về mức là 0,75% một năm. Tỷ giá tiếp tục tăng 50 đồng lên mức là 22.880 và 23.150 đồng cho chiều mua và bán. Đây cũng đã là tuần tăng giá thứ tư liên tiếp của đồng USD. Vâng anh Hoàng, theo em thấy thì hiện tại cũng là giữa tháng 12 rồi và thị trường chứng khoán thì luôn hướng tới tương lai nên giờ cũng là lúc chúng ta hướng đến năm 2022. Vậy thì không biết là anh Hoàng có nhận định gì về bức tranh vĩ mô năm cũng như là bức tranh thị trường chứng khoán trong năm 2022 không ạ? Vâng, thì để đánh giá bức tranh vĩ mô cho năm 2022 thì chúng ta cùng đi vào một số yếu tố vĩ mô cụ thể cho năm sau. Trước hết thì bàn về vấn đề lạm phát. Lạm phát trong năm sau thì có thể sẽ gia tăng bởi vì nền kinh tế hồi phục, việc làm được tạo ra nhiều hơn, sức cầu của nền kinh tế cũng sẽ gia tăng và qua đó thì kéo lạm phát tăng theo. Tuy nhiên thì chúng tôi cho rằng lạm phát trong năm sau cũng sẽ không tăng quá mạnh bởi vì hai lý do. Thứ nhất là giá của nhiều loại nguyên vật liệu như là thép này, dầu khí này, xi măng thì đã ở mặt bằng rất là cao trong năm nay rồi, năm 2021. Do đó thì cũng sẽ khó có thể tăng mạnh trong năm sau nữa. Và thực tế là giá của các cái loại mặt hàng này đang trong xu hướng giảm ở thời điểm cuối năm 2021. Và thứ hai là bản thân chính phủ cũng có rất nhiều công cụ để có thể kiềm chế được lạm phát bằng cả vấn đề về chính sách cũng như là bằng các công cụ hành chính. Ví dụ như là giá điện, nước, học phí hoặc là giá y tế thì đều nằm trong cái tầm kiểm soát của chính phủ. Thứ hai là về lãi suất. Lãi suất hiện tại thì đang rất là thấp rồi. Tuy nhiên thì với việc lạm phát đang có xu hướng gia tăng, có thể tăng từ cuối năm sau năm 2022 và hiện các ngân hàng cũng đang gặp khó khăn trong việc huy động vốn bởi vì lãi suất đang quá thấp cho nên cũng sẽ tạo ra những cái áp lực nhất định trong việc tăng lãi suất trong thời gian tới. Thứ ba là về chính sách tiền tệ. Chính sách tiền tệ theo chúng tôi thời gian tới vẫn tiếp tục là chính sách nới lỏng để kích thích tăng trưởng kinh tế. Lạm phát trong năm sau có lẽ sẽ tăng đôi chút, tuy nhiên thì vẫn nằm trong cái hạn mức của chính phủ đó là 4% nên có lẽ cũng không khiến cho ngân hàng nhà nước phải thay đổi chính sách tiền tệ trong năm tới. Về tài khoản mở mới thì năm 2021 có thể coi là năm cực thịnh của thị trường chứng khoán với lượng tài khoản mở mới trong 11 tháng là 1,31 triệu tài khoản, tăng tới 24% so với tổng tài khoản mở mới của 4 năm trước đó cộng lại. Với việc lãi suất vẫn ở mức rất là thấp thì chúng ta cùng hy vọng rằng cái xu hướng này vẫn sẽ tiếp tục trong năm 2022. Tuy nhiên thì đây cũng là cái rủi ro của thị trường khi mà số lượng tài khoản mở mới năm 2021 đã ở mức cao như vậy rồi thì để tiếp tục tăng trưởng trong năm 2022 là điều cũng không dễ dàng. Tiếp theo là về giao dịch của khối ngoại. Năm 2021 khối ngoại đã bán dòng kỷ lục lên tới 58.000 tỷ và chúng ta cùng hy vọng rằng
sang năm 2022 với những cái điều kiện mới thì khối ngoại sẽ quay trở lại mua dòng ở thị trường chứng khoán Việt Nam. Tuy nhiên thì điểm khó khăn trong năm tới đó là tăng trưởng lợi nhuận doanh nghiệp sẽ giảm xuống. Trong 9 tháng năm 2021 thì lợi nhuận đã tăng trưởng tới 53% so với cùng kỳ. Lý do chính là vì mặt bằng lợi nhuận năm 2020 là ở mức rất là thấp, do đây là năm đầu tiên mà chúng ta bị ảnh hưởng bởi Covid-19. Vì vậy thì tăng trưởng lợi nhuận năm 2022 có thể sẽ thấp hơn, đâu đó vào khoảng tầm 20%. Do đó thì chúng tôi đánh giá là cái mức độ tăng giá của thị trường chứng khoán trong năm sau sẽ thấp hơn so với năm nay, chắc là đâu đó vào khoảng 15 đến 20%. Ngoài ra thì chúng ta còn một khó khăn nữa, đó là giá cổ phiếu thì đã tăng khá là cao rồi, và định giá của thị trường chứng khoán Việt Nam thì có lẽ là đang ở vùng hợp lý rồi. Có thể là chưa phải là đắt nhưng mà chúng tôi cho rằng cũng không còn là rẻ nữa. Cuối cùng là về Covid-19 thì thực ra chúng tôi cho rằng Covid-19 hiện tại cũng chỉ ảnh hưởng ngắn hạn đến tâm lý của nhà đầu tư trong khoảng từ 2 đến 3 phiên thôi, chứ nó cũng không có tác động gì đến thị trường trong trung hạn nữa. Tóm lại thì chúng tôi cho rằng bức tranh vĩ mô của năm 2022 thì về cơ bản cũng không khác gì nhiều so với năm nay, năm 2021. Tiếp tục là ổn định, lãi suất thấp và thúc đẩy tín dụng để tăng trưởng kinh tế. Nếu có khác thì chỉ khác bắt đầu từ khoảng cuối năm 2022 thôi. Tuy nhiên thì điểm khác cơ bản của năm 2022 lại đến từ bản thân thị trường chứng khoán, do một số các cái yếu tố của thị trường đang khá là cao rồi. Lợi nhuận của doanh nghiệp thì đang cao, định giá của thị trường cũng đang rất là cao với nhiều cổ phiếu tăng thậm chí 2, 3 đến 4 lần, và số lượng tài khoản mở mới cũng ở mức rất là cao. Trong năm sau thì chúng tôi kỳ vọng thị trường có thể tăng khoảng tầm 15%, tức đâu đó khoảng 1.700 điểm, tức là thấp hơn một chút so với cả mức tăng trưởng của các doanh nghiệp. Dạ vâng anh Hoàng, không biết là trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Vâng, trong tuần này thì theo chúng tôi chỉ có một thông tin mà nhà đầu tư cần chú ý, đó là tuần này sẽ là tuần gần cuối của năm dương lịch, và do đó có thể sẽ có nhiều công ty hoặc là các quỹ hoặc các tổ chức họ sẽ phải bán ra cổ phiếu để chốt lãi và hoàn thành kế hoạch kinh doanh của năm 2021. Do đó thì áp lực bán trong tuần này có thể nó sẽ tăng khá là cao, và nhà đầu tư cũng cần chú ý với cái thông tin này. Dạ vâng, vậy phòng phân tích có nhận định gì về thị trường chứng khoán tuần này không ạ? Thị trường chứng khoán tuần này thì chúng tôi vẫn giữ quan điểm như vậy thôi, không có gì thay đổi cả. Trong tuần trước thì thị trường đã tăng và hiện tại đã áp sát cái ngưỡng kháng cự khá là mạnh ở vùng khoảng 1.480 đến 1.500 điểm rồi, và do đó thì cái áp lực bán trong tuần này nó có thể gia tăng, thị trường có thể điều chỉnh, và theo chúng tôi thì đó là thời điểm thích hợp để tiếp tục mua vào cổ phiếu. Còn trong trung hạn từ 3 đến 6 tháng tới thì như đã đề cập ở phần trước, chúng tôi cho rằng là thị trường sẽ vượt 1.500 điểm và hướng tới vùng 1.700 điểm. Tuy nhiên thì mức độ phân hóa trên thị trường nó đang rất là lớn, và do đó thì việc lựa chọn cổ phiếu nó trở nên quan trọng và cần thiết hơn. Dòng tiền trong vài tháng qua tập trung quá lớn vào nhóm bất động sản. Chỉ trong vòng có khoảng 3 tháng mà rất nhiều cổ phiếu bất động sản đã tăng tới 2, 3, thậm chí là 4 lần rồi. Trong khi đó rất nhiều các cái nhóm ngành khác, ví dụ như là thép, chứng khoán, ngân hàng hay là bán lẻ thì đang ở vùng giá khá là hấp dẫn. Hiện tại thì cái dòng tiền đầu cơ nó đang rất là lớn, và thực sự là bản thân chúng tôi chỉ có thể khuyên nhà đầu tư là nên cân bằng giữa lợi nhuận và rủi ro để có thể đưa ra các cái quyết định nó hợp lý thôi. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.